Hành trình bắt đầu khi cặp đôi đặt chân lên bãi biển hoang sơ, chuẩn bị dụng cụ sinh tồn. Cô gái nhanh chóng tìm được thức ăn, trong khi cả hai khám phá vẻ đẹp kỳ vĩ của vùng vịnh. Họ lên kế hoạch chi tiết cho chuyến đi dọc theo bờ biển, di chuyển bằng một chiếc thuyền buồm nhỏ. Chuyến đi không hề dễ dàng khi họ gặp sóng lớn, khiến anh chàng bị thương và phải băng bó cẩn thận. Vượt qua những cơn bão bất ngờ, niềm vui vỡ khi anh bắt được một con cá khổng lồ trên biển. Họ tiếp tục tiến sâu vào những khe đá hẹp, đánh dấu sự bắt đầu của hành trình chinh phục thiên nhiên. Ngày đầu tiên bắt đầu với khung cảnh tuyệt đẹp của đàn cá heo và cá sấu bơi lội quanh mạn thuyền. Trước khi nhổ neo, anh chàng phải trèo lên tận đỉnh cột buồm để sửa chữa một số trục trặc kỹ thuật. Xong xuôi, cô gái hào hứng tháo dây neo, chuẩn bị cho chuyến câu cá bằng chiếc xuồng cao su nhỏ. Chiếc xuồng lướt nhẹ trên mặt nước tĩnh lặng, đưa họ vào khu vực cửa sông tập trung rất nhiều loài chim. Ngay khi vừa buông cần, một con cá chẽm lớn đã đớp mồi và nhảy vọt lên khỏi mặt nước. Dù phải lội qua lớp bùn lầy lội trong rừng ngập mặn, cả hai vẫn kiên trì thử vận may ở bãi cát. Dưới làn nước trong vắt, con mồi già lấp lánh thu hút sự chú ý của những kẻ săn mồi ẩn nấp gần bờ. Họ liên tục ném mồi dọc theo mép rừng ngập mặn, hy vọng đánh lừa được những chú cá đang ẩn náu. Sự kiên nhẫn đã được đền đáp khi cần câu công vút, báo hiệu một con cá khỏe đang cố gắng vùng vẫy. Anh chàng nhẹ nhàng dùng kẹp đưa chú cá nhỏ lên xuồng, trong khi cô gái lại tiếp tục xây xưa quăng mồi. Niềm vui rạng rỡ trên khuôn mặt cô gái khi cảm nhận được sức kéo mạnh mẽ của một con cá lớn khác. Sau một hồi giằng co, cô tự hào khoe thành của tuyệt vời là con cá chẽm thứ hai vô cùng to lớn. Không dừng lại ở đó, cô tiếp tục nhắm vào những gốc cây ngập mặn, nơi cá thường tụ tập săn mồi. Thật bất ngờ, ngay sát mạn thuyền, một bóng đen lao vọt lên đớp lấy con mồi già trong chớp mắt. Cuộc đi săn ngày càng thú vị khi họ liên tục chinh phục được những con cá chẽm lớn ẩn nấp dưới tán cây. Anh chàng cũng không hề kém cạnh khi thể hiện kỹ năng điều luyện, nhanh chóng thu phục một chú cá khỏe mạnh. Sau khi cẩn thận gỡ lưỡi câu, cô gái nhẹ nhàng trèo xuồng chuyển sang một vị trí hứa hẹn khác. Tiếng cười nói vang vọng khắp khúc sông khi họ liên tục bắt trúng những đàn cá hào đói bơi lượn quanh thuyền. Để hỗ trợ bạn đồng hành, cô gái khéo léo lùi xuồng lại, tạo không gian thuận lợi cho anh kéo cá lên. Con cá bơi cực kỳ mạnh mẽ, tung bọt trắng xóa cả một vùng nước trước khi ngoan ngoãn chịu khuất phục. Những cú quay đuôi uy lực của nó chứng tỏ sức sống mãnh liệt của vùng nước hoang dã chưa từng bị khai phá. Và đây là con cá chẽm thứ 5 trong ngày, một chiến lợi phẩm khổng lồ khiến cả hai không giấu nổi sự phấn khích. Họ vui vẻ đập tay ăn mừng thành cổ rực rỡ sau những giờ phút vật lộn đầy căng thẳng nhưng cực kỳ xứng đáng. Hoàn thành mục tiêu, họ tăng tốc độ chiếc xuồng cao su, nhanh chóng lướt trên mặt sóng để trở về tàu mẹ. Về đến nơi, cô gái tranh thủ thay đồ trong cà mân, trong khi anh bận rộn sơ chế mẻ cá vừa câu được. Thời tiết bỗng dưng trở xấu, mưa bắt đầu nặng hạt buộc cả hai phải khoác lên mình những chiếc áo đi mưa. Bất chấp cơn mưa bất chợt, cặp đôi vẫn quyết định lên xuồng, tiếp tục khám phá những khu vực lân cận. Tình cờ tấp vào bờ, họ phát hiện ra tàn tích của một chiếc xuồng nhôm cũ kỹ đã bị bỏ hoang từ rất lâu. Ngay gần đó là một tấm bia mộ bằng đá đã nứt nẻ, gợi lên sự tò mò về những câu chuyện bí ẩn nơi hoang đảo. Bỏ qua những tàn tích cũ, cả hai lại thả hồn vào đam mê câu cá giữa khung cảnh tĩnh lặng của vùng vịnh. Nụ cười mãn nguyện nở trên môi anh khi cảm nhận được nhịp giật quen thuộc của một con cá đang dính câu. Buổi tối buông xuống, họ cùng nhau dọn dẹp gọn gàng bông tàu, chuẩn bị cho một bữa ăn thịnh soạn. Những miếng phi lê cá tươi ngon được chiên vàng ươm, vắt thêm chút chanh tươi để tăng thêm hương vị đậm đà. Cô khéo léo đưa chảo cá nóng hổi qua ông cửa sổ nhỏ, chia sẻ niềm vui ẩm thực với bạn đồng hành ngoài bong. Dưới bầu trời xám xịt, họ cùng nhau thưởng thức bữa tối đơn giản nhưng ấm áp, tràn ngập tiếng cười hạnh phúc. Ngày đầu tiên trôi qua nhẹ nhàng như một màn khởi động, báo hiệu những thử thách thú vị vẫn còn chờ phía trước. Sáng hôm sau, anh cẩn thận kiểm tra lại hệ thống định vị trước khi tự tay tháo dây neo để bắt đầu ngày mới. Mỏ neo được thu hồi, chiếc thuyền buồm rẽ sóng tiến về phía trước dưới sự điều khiển ăn ý của cả hai. Gió biển mát rượi thổi qua, mang theo sự háo hức và niềm tin vào một hành trình đầy ắp những bất ngờ. Bỗng nhiên, một sự cố nhỏ xảy ra khi thiết bị ghi hình gặp trục trặc, nhưng họ nhanh chóng tìm cách khắc phục. Mọi thứ lại đâu vào đấy, chiếc thuyền kiều hãnh lướt qua những vùng nước nông trong vắt để ra biển lớn. Giữa đại dương bao la, cô gái tự tin cầm lái trong khi anh phải trùm kín mặt để chống lại cái nắng gay gắt. Để tận dụng sức gió, anh chàng thoăn thoắt trèo lên kéo căng cánh buồm chính, đưa con thuyền tiến nhanh hơn. Lớp vỏ bọc buồm phụ cũng được tháo dỡ cẩn thận, chuẩn bị sẵn sàng cho những luồng gió mạnh đang thổi tới. Khi cánh buồm no gió, tốc độ thuyền tăng lên rõ rệt, băng qua vùng biển ngọc bích tiến về đám mây đen phía xa. Dù bão đang trực chờ giáng xuống, họ vẫn giữ được tinh thần lạc quan, vui vẻ trêu đùa nhau trên bong tàu. Cô dành chút thời gian cập nhật tình hình trong cà bân, rồi lại vui vẻ ra ngoài tận hưởng không khí biển cả. Những đoạn phim tư liệu xen kẽ kể lại quá khứ khó khăn khi cô từng phải ngồi xe lăn vì chấn thương. Không chùn bước trước nghịch cảnh, cô đã dùng thời gian rảnh rỗi đó để trau dồi thêm kỹ năng ngoại ngữ mới. Vượt qua tất cả, giờ đây cô có thể tự hào kể lại câu chuyện truyền cảm hứng của mình giữa đại dương mênh mông. Trong khi cô mải mê chia sẻ, anh chàng lại tranh thủ giải trí với chiếc điện thoại mọi lúc mọi nơi. Ký ức ùa về với những khoảnh khắc tuyệt đẹp khi họ ghé thăm một ngôi làng chài và giao lưu cùng người dân. Những trải nghiệm quý giá ấy càng tiếp thêm động lực, khiến cô thêm yêu cuộc sống tự do gắn liền với biển cả. Câu chuyện tạm dừng khi cần câu ngoài khơi bỗng giật mạnh, báo hiệu một sinh vật lớn đang mắc câu.
Hóa ra đó là một chú cá thu nhỏ, anh vui vẻ khoe trước ống kính rồi quyết định phóng sinh nó về với biển. Bầu trời lúc này đã tối sầm lại, những đám mây đen kịt ùn ùn kéo đến mang theo nguy cơ của một trận bão lớn. Nhận thấy tình hình nguy hiểm, cô gái phải dùng hết sức lực vội vã hạ cánh buồm chính xuống để đảm bảo an toàn. Họ quyết định chuyển hướng, tìm nơi neo đậu tạm thời gần một vách đá đỏ nổi bật để tránh cơn thịnh nộ của thiên nhiên. Đứng dưới những hạt mưa nặng hạt, anh bình tĩnh giải thích về sự biến đổi thời tiết đột ngột của vùng biển này. Mặc cho giông bão đang gầm rú trên mặt nước, bên dưới lấp sóng, đàn cá heo vẫn tung tăng bơi lội thanh bình. Sau cơn mưa, bầu trời quang đãng trở lại, để lộ ra hệ sinh thái vô cùng phong phú bám quanh các rạn san hô nông. Hàng trăm chú cá nhỏ lấp lánh màu xanh ngọc bích đang bơi lượn vòng quanh những vũng nước đọng trên bãi đá. Nhìn từ trên cao, hàng ngàn sinh vật phù du tụ tập lại thành những vệt đen khổng lồ trải dài khắp bãi cạn. Bị thu hút bởi cảnh tượng kỳ thú đó, anh chàng điều khiển chiếc xuồng tiến sát lại gần để quan sát rõ hơn. Vách đá đỏ rực rỡ tương phản mạnh mẽ với màu xanh của nước biển, tạo nên một bức tranh thiên nhiên tuyệt mỹ. Đứng giữa bãi san hô cạn lộ ra khi thủy triều rút, anh hào hứng giới thiệu về kế hoạch câu cá ngắm cảnh tiếp theo. Anh lội bì bóng qua những vũng nước nông, tìm kiếm vị trí lý tưởng nhất để thực hiện những cú quăng mồi chính xác. Qua góc máy phơ lạc âm, có thể thấy một bóng cá mập nhỏ đang tò mò bơi lượn quanh mồi câu anh vừa thả xuống. Dù rất tò mò, con cá mập dường như vẫn khá cảnh giác, liên tục đổi hướng thay vì lao vào cắn câu ngay lập tức. Anh quyết định ném mồi ra vùng nước sâu hơn khi hoàng hôn đang buông xuống và lập tức thu hút một kẻ săn mồi. Một cú đớp mồi dũng mãnh xé toạc mặt nước tĩnh lặng, hứa hẹn một cuộc chiến đầy kịch tính ở phía trước. Sức kéo cực mạnh khiến chiếc cần câu cong vút, anh phải dùng hết kỹ năng để giữ cho dây cước không bị đứt. Con cá liều lĩnh vùng vẫy liên tục, tung những cú quẩy đuôi uy lực hòng thoát khỏi sự kìm kẹp của lưỡi câu. Bằng sự kiên nhẫn, anh từng bước thu hẹp khoảng cách, dần kéo được chú cá bướng bỉnh về phía bãi cạn an toàn. Sau một hồi kiên nhẫn, anh chàng đã tóm gọn được chú cá chém to lớn ở vùng nước nông. Thấy vậy, cô nàng cũng hào hứng tung cần câu ra xa khi hoàng hôn đang dần buông xuống. Niềm vui nhân đôi khi họ thu hồi thành công chiếc phơ lạc căm mang theo những thước phim tuyệt đẹp. Chẳng mấy chốc, nỗ lực của cô được đền đáp bằng một chiến lợi phẩm tươi rói trên tay. Trở lại chiếc thuyền lớn, anh lại tiếp tục khoe thêm một mẻ cá thành công vang dội. Để tự thưởng cho bản thân, cặp đôi nấu bữa tiệc bít tết thịnh soạn dưới ánh đèn lấp lánh. Sáng hôm sau, anh chàng vẫn còn say giấc nồng sau một đêm dài lênh đênh trên biển cả. Trong khi đó, cô nàng đã dậy sớm để tự tay chuẩn bị 2 bát ngũ cốc gọn nhẹ. Thế nhưng, bình yên chưa được bao lâu thì mây đen kịt ùn ùn kéo tới báo hiệu bão lớn. Nhận thấy nguy hiểm cận kề, anh vội vàng lao ra phía sau để buộc chặt chiếc xuồng cao su. Cả hai đành trốn vào khoang cabin, thấp thỏm cầu mong dây neo đủ sức chống chọi sóng dữ. May mắn thay, cơn thịnh nộ của thiên nhiên cũng qua đi, để lại cảm giác nhẹ nhõm vô bờ. Cô nhanh tay đóng kín nắp hầm thuyền để ngăn những giọt mưa cuối cùng hắt vào chỗ ngủ. Bước ra ngoài vươn vai hít thở, anh mỉm cười tận hưởng không khí trong lành hiếm hoi sau bão. Không muốn lãng phí thời gian, anh vội vàng tháo dây neo để chuẩn bị cho chuyến thám hiểm mới. Chiếc xuồng nhỏ nổ máy giòn giã, đưa hai người tiến thẳng về phía vách đá đỏ rực hoang sơ. Đập vào mắt họ là vách sa thạch sừng sững, điểm xuyết bởi dòng thác nhỏ chảy róc rách. Nhìn từ trên cao, khoáng chất bốc xát hòa tan đã nhuộm vùng nước ven bờ thành màu đỏ quạch. Vượt qua dòng nước đục ngầu, cặp đôi không giấu nổi sự háo hức khi sắp cập bãi cát. Mũi xuồng vừa cày lên bờ cát mịn cũng là lúc chuyến khám phá vùng đất mới chính thức bắt đầu. Trái ngược với vẻ hùng vĩ, họ xót xa nhận ra bãi biển tràn ngập vô số rác thải nhựa. Bỏ lại bãi rác phía sau, cả hai rào bước dọc theo chân vách đá hệt như sao hỏa. Giữa bãi cát cằn cỗi, cô nhặt được chiếc vỏ ốc khổng lồ dường như đã bị cắn vỡ. Vượt qua thân cây khô chắn lối, họ kiên trì tìm kiếm nguồn sống tiềm ẩn giữa thiên nhiên khắc nghiệt. Sự nỗ lực được đền đáp khi họ tìm thấy dòng suối nước ngọt quý giá tuôn chảy từ khe đá. Sự bình yên chợt tan biến khi chiếc phơ lạc căm vô tình bắt được bóng dáng con cá sấu đang rình rập. Để đảm bảo an toàn, họ lùi lại và nhanh chóng nhóm lên đống lửa sưởi ấm khi trời chập choạng. Tận dụng khúc gỗ lũa rạt vào bờ, anh thoăn thoắt dùng dao phi lê làm sạch con cá tươi ngon. Khi củi tàn thành than hồng rực rỡ, nhiệt lượng tỏa ra báo hiệu thời điểm lý tưởng để nướng cá. Vớt phần thịt chín thơm nướng ra khỏi đống tro tàn, anh khéo léo gỡ lớp da cháy xém bên ngoài. Chỉ cần vắt thêm chút chanh tươi, hương vị tự nhiên của món cá nướng hoang dã đã được đánh thức. Cùng nâng lon bia mát lạnh, cặp đôi mãn nguyện tận hưởng bữa tối mộc mạc giữa thiên nhiên bao la. Dù phát hiện thêm cá mập búa ngoài khơi, họ vẫn thản nhiên phớt lờ để giữ gìn khoảnh khắc yên bình. Một ngày dài khép lại với những trải nghiệm khó quên, khắc sâu thêm tình yêu dành cho vùng biển hoang dã. Chuyến khám phá bắt đầu khi thuyền tiến vào vùng cửa sông hoang sơ. Từ trên cao, họ tình cờ phát hiện đàn cá lớn đang bơi lội. Bầy cá đang bị dồn lại vùng nước cạn do thủy triều rút nhanh. Mặc kệ bầy cá, anh chồng thông thả lấy vài chai bia để giải khát. Cô vợ liền nhanh chóng khởi động xuồng máy để tiến ra điểm câu. Chiếc xuồng tiến thẳng vào bờ cát cạn sát khu vực bầy cá xuất hiện. Thế nhưng vận may chưa đến khi bầy cá dường như đã lặn mất tăm. Không bỏ cuộc, hai vợ chồng tiếp tục lái xuồng ra vùng nước sâu hơn.
Sự kiên nhẫn được đền đáp khi anh chồng đón nhận cú giật câu đầu tiên. Một chú cá chẽm Bezamundi tuyệt đẹp nhanh chóng bị anh kéo lên khỏi nước. Thành quả này khiến cô vợ vô cùng phấn khích và nóng lòng thử sức. Cô buông mồi xuống vùng nước cuộn xoáy với hy vọng tóm được cá lớn. Chẳng mấy chốc, một cú đớp mồi mạnh bạo khiến chiếc cần câu cong vút. Dù con cá ra sức quấy đạp, cô vẫn dùng hết sức điều luyện thu dây. Từng vòng dây chắc nịch dần dần làm kiệt sức con sinh vật mạnh mẽ. Cuối cùng, bóng dáng khổng lồ của chú cá chẽm bạc cũng chịu lộ diện. Ngay lúc đó, anh chồng lại xui xẻo khi một con cá khác làm đứt dây. Mặc kệ điều đó, họ vẫn sung sướng ăn mừng chiến lợi phẩm của cô vợ. Không chịu thua kém, anh chồng lập tức lấy mồi giả yêu thích ra phục thù. Anh khéo léo thả mồi và hồi hộp chờ đợi kẻ săn mồi tiếp theo. Cùng lúc đó, cô vợ cũng tung cần câu với khao khát lập thêm kỷ lục. Dường như hôm nay là một ngày cực kỳ may mắn với cặp vợ chồng. Quả nhiên, cú giật này lừa khiến cuộc giằng co mới nổ ra đầy gay cấn. Một con Bezamundi khổng lồ khác lại bị chinh phục trước kỹ năng của họ. Cả hai không giấu nổi sự tự hào khi liên tục tóm được cá bự. Chuyến đi câu hôm nay của Thực đã vượt xa cả những gì họ mong đợi. Nguồn cá dồi dào ở cửa sông liên tục mang đến những bất ngờ thú vị. Dù vật lộn khá tốn sức, họ vẫn không ngừng gặt hái thêm chiến lợi phẩm. Những kỷ niệm đi câu thuở nhỏ bất chợt ùa về trong tâm trí anh chồng. Nhớ lại ngày xưa, niềm đam mê này đã theo anh từ thuở ấu thơ. Giờ đây, anh lại được chia sẻ niềm vui ấy cùng người vợ chung chí hướng. Không gian yên tĩnh chỉ còn lại tiếng rít cuộn cước khi cá dính mồi. Thêm một chú cá chẽm nữa lại bị kéo lên bằng con mồi quen thuộc. Chẳng mấy chốc, khu vực này dường như đã bị họ chinh phục hoàn toàn. Sau khi thỏa mãn đam mê, hai vợ chồng quyết định thu dọn đồ nghề. Quả là một buổi chiều tuyệt hảo khi họ liên tục phá kỷ lục. Cô vợ khéo léo bước từ xuồng nhỏ lên mạn chiếc thuyền lớn đang neo đậu. Cả hai nghỉ ngơi đôi chút để tận hưởng không khí trong lành giữa thiên nhiên. Anh chồng nhanh chóng mang những miếng phi lê cá tơi rói ra làm bữa tối. Cô vợ cũng thoăn thoắt chuẩn bị gia vị và bếp lò để nấu nướng. Từng miếng cá được tẩm lớp bột mỏng trộn cùng chút bia thơm lừng độc đáo. Dầu nóng xèo xèo, lát cá nhanh chóng chuyển sang màu vàng ươm đầy hấp dẫn. Thức ăn đã xong, cô lấy thêm 2 chai bia lạnh để hoàn thiện bữa ăn. Cặp đôi thành thơi ngồi trên tấm lưới thuyền để cùng nhau tận hưởng thành quả. Họ cụm ly chúc mừng cho một ngày đi câu năng suất và đầy niềm vui. Hương vị bia mát lạnh hòa quyện hoàn hảo cùng bầu không khí hoàng hôn. Bữa tối giản dị nhưng lại ngập tràn hạnh phúc khi hòa mình vào thiên nhiên. Món cá chém chiên giòn tan được bưng ra, đánh thức mọi giác quan của họ. Sáng ngày thứ 9, bình minh rạng rỡ đánh thức chiếc thuyền bồng bềnh trên sông. Sau khi nạp đầy năng lượng, họ bắt tay vào kế hoạch thám hiểm mới. Chiếc xuồng rẽ sóng tiến sâu vào một nhánh sông bao bọc bởi rừng ngập mặn. Đang đi, anh chồng tinh mắt liền phát hiện một sinh vật lạ đang bơi. Hóa ra đó là chú kỳ đà lớn thong dong bơi lội giữa dòng nước. Con vật chẳng hề êm ngại mà bơi lại sát mạn xuồng đầy vẻ tò mò. Thấy vậy, anh chồng liền thân thiện chìa mái chèo ra làm chỗ nghỉ chân. Chú kỳ đà dạn dĩ bám ngay lấy mái chèo để trèo lên chiếc xuồng. Sự dạn dĩ của sinh vật hoang dã khiến cả hai đều vô cùng bất ngờ. Nó thản nhiên nằm sưởi nắng trên mái chèo như đang tận hưởng chuyến đi nhờ. Sau khi đưa vị khách vào bờ, họ tiếp tục men theo mép nước khám phá. Thiên nhiên chủ phú nơi đây luôn ẩn chứa vô vàn bất ngờ chờ đón họ. Đi thêm đoạn nữa, cả hai giật mình thấy những dấu chân cá sấu khổng lồ. Anh chỉ về phía bãi cát, nơi kẻ săn mồi máu lạnh vừa trườn qua. Gạt đi em ngại, họ thả mồi xuống nước và lập tức trúng bầy cá đói. Từ trên cao, có thể thấy cá mập và cá đuối đang lượn lờ kiếm ăn. Chứng kiến khung cảnh hoang dã sống động này khiến anh chồng vô cùng thỏa mãn. Hai người tiếp tục lái xuồng vào khu rừng ngập mặn rậm rạp và bí ẩn. Cảnh tượng kỳ vĩ mở ra với vô số loài chim làm tổ trên cành cao. Tiếng chim kêu râm ran tạo nên bản hòa ca thiên nhiên vô cùng sống động. Đằng sau vẻ đẹp ấy, một con cá sấu lớn đang lầm lì bơi sát xuồng. Anh chồng vội vàng ra hiệu cho vợ chú ý đến sát thủ đầm lầy. Khúc sông Thanh Bình này thực chất là địa bàn của kẻ săn mồi đáng sợ. Dù vậy, điều đó không thể cản bước họ khám phá quần thể chim tuyệt đẹp. Rừng ngập mặn dày đặc che chở cho vô số sinh mệnh của hệ sinh thái. Không khí hoang dã bao trùm khi chiếc xuồng chậm chậm luồn lách qua tán cây. Bất chợt, anh chồng chỉ tay về phía mặt nước đang xao động dữ dội. Cả hai thận trọng quan sát xem sinh vật nào đang ẩn dưới dòng nước đục. Dưới góc máy phờ là cam, vây lưng cá mập lớn cắt ngang mặt nước đầy đe dọa. Sát thủ đại dương bơi lượn quanh bãi cạn tìm kiếm con mồi xấu số. Hai người nín thở dõi theo chuyển động uy lực của cá mập hung dữ. Cảnh săn mồi ngoạn mục hiện ra khi đàn cá nhỏ nhảy vọt lên không trung. Bên dưới nước đang diễn ra một cuộc rượt đuổi sinh tử vô cùng khốc liệt. Ranh giới sinh tử trong thế giới tự nhiên khiến anh chồng không khỏi cảm thán. Chuyến đi tiếp tục đưa họ trôi dọc theo hàng cây ngập mặn rợp bóng mát.
Sau một hồi, họ quay lại kiểm tra lồng bẫy qua đã đặt từ trước. Cô vợ cẩn thận nhấc chiếc lồng bẫy lên trong sự hồi hộp mong đợi. Trải nghiệm hoang dã tuyệt vời này sẽ là kỷ niệm đáng nhớ trong hành trình. Bắt đầu ngày mới, cô gái trèo lên chiếc xuồng nhỏ để chuẩn bị cho chuyến đi săn. Chồng cô cũng hào hứng khoe con qua bùn lớn vừa bắt được làm chiến lợi phẩm. Kế hoạch hôm nay là tiến vào vùng nước nông nơi có một đàn cá đang kiếm ăn. Động cơ nổ máy, đưa chiếc xuồng từ từ áp sát khu vực bãi cát gần bờ. Anh chồng chỉ tay về phía đàn cá nhỏ đang bơi lội tung tăng dưới làn nước trong. Để có cái nhìn toàn cảnh, anh quyết định dùng flash quan sát từ trên cao. Dưới bãi cát, người vợ đã cầm sẵn cung tên để chờ mục tiêu tiến tới gần. Đàn cá tỏ ra vô cùng khôn ngoan khi liên tục lẩn trốn dưới cành cây khô. Chúng bơi luồn lách qua những lớp cành dễ chằng chịt khiến việc ngắm bắn rất khó. Dù vậy, cô vợ vẫn kiên nhẫn giương cung, căng mắt tìm cơ hội để phóng tên. Một mục tiêu vừa lọt vào tầm ngắm nhưng mọi thứ diễn ra quá nhanh. Góc quay từ trên cao cho thấy cô đang ngồi vắt vẻo trên thân cây ngập nước. Mũi tên xé nước bay đi nhưng rốt cuộc lại trượt mục tiêu và phải kéo về. Cùng lúc đó, flash còn phát hiện một con cá sấu lớn đang bơi sát mép bờ. Trở lại bãi cát, cô đành thừa nhận việc dùng cung săn đám cá này là bất khả thi. Thu hồi flash, anh chồng đồng tình rằng họ nên đổi chiến thuật để có bữa tối. Không chần chừ, cả hai chuyển sang dùng cần câu thả mồi ngay từ trên xuồng. Chỉ một lúc sau, mặt nước đã xáo động mạnh báo hiệu một con cá cắn câu. Sau nỗ lực giằng co, cô nàng vui vẻ kéo lên một con cá hồi xanh tuyệt đẹp. Tiện đường trở về, cặp đôi ghé qua kiểm tra chiếc lồng bẫy thả gần vùng lầy. Thật bất ngờ, bên trong lồng là một con cá chẽm lớn đang quẫy đạp liên hồi. Vì đã có đủ thức ăn, anh quyết định cẩn thận gỡ con cá chẽm ra khỏi lưới. Con cá lao thẳng xuống nước, trả lại sự bình yên cho khu rừng ngập mặn. Trước khi đi, anh còn chu đáo đặt một bộ xương cá làm mồi nhử bẫy ảnh. Hoàng hôn rực rỡ buông xuống cũng là lúc cặp đôi lái xuồng quay về tàu lớn. Về đến bếp, họ lập tức sơ chế nguyên liệu để chuẩn bị cho bữa ăn tối. Phần thịt cá hồi tươi ngon được thái mỏng rồi nấu thành một nồi súp đậm đà. Bữa ăn hoang dã càng thêm phần trọn vẹn khi được rót thêm 2 ly bia lạnh. Cả hai nâng ly chúc mừng, tận hưởng thành果xứng đáng sau một ngày dài mệt nhọc. Sáng hôm sau, cặp đôi lại trèo lên xuồng để đi kiểm tra chiếc camera bẫy ảnh. Họ còn đùa giỡn hy vọng sẽ ghi được hình ảnh loài hổ Tasmania huyền thoại. Khung cảnh nhìn từ trên cao cho thấy bãi biển lúc này vẫn vô cùng tĩnh lặng. Vừa bước lên bờ, họ đã háo hức đi tìm dấu vết xung quanh khu vực đặt mồi. Anh chồng tinh mắt chỉ ngay vào những dấu chân lạ in hẳn trên nền cát trắng. Phân tích kỹ hơn, đây rất có thể là dấu vết của lợn rừng hoặc một đàn chim. Đoạn phim đầu tiên trích xuất từ camera ghi lại cảnh họ rời đi vào chiều hôm trước. Hóa ra kẻ ghé thăm bãi cát vào lúc bình minh chỉ là một con quạ đen tĩnh lặng. Ngay sau đó, cả bầy quạ cũng xúm lại để tranh nhau đánh chén phần mồi nhử. Hai vợ chồng ngồi xem lại đoạn phim với vẻ mặt có phần hụt hẫng và thất vọng. Nguyên nhân là do chiếc camera bị lỗi cài đặt nên không ghi hình được vào ban đêm. Dù bẫy ảnh thất bại, chuyến đi tự cung tự cấp này vẫn là một trải nghiệm khó quên. Mở đầu chuyến sinh tồn khắc nghiệt, anh chàng may mắn nhặt được chai nước giạt vào bờ. Tuy nhiên, lượng nước ít ỏi này buộc anh phải tiến vào bìa rừng để tìm thêm nguồn sống. Dọc theo bãi cát đầy rác thải, anh giáng nhặt nhạnh những chai nhựa cũ bị sóng đánh giạt. Thật may vì bên trong một vài vỏ chai này vẫn còn đọng lại chút nước ngọt quý giá. Anh thận trọng nhấp từng ngụm nhỏ để làm dịu cơn khát đang thiêu đốt cổ họng. Nắm chặt hai chai nước nhỏ nhoi, anh biết đây chính là tia hy vọng duy nhất lúc này. Tiếp tục bước đi trên mặt cát, anh tình cờ nhặt được một hạt hạnh nhân biển trôi giạt. Đây là nguồn cung cấp tinh bột hiếm hoi có thể giúp anh lót dạ qua cơn đói cồn cào. Bất chợt phóng tầm mắt ra xa, vùng biển hoang sơ hiện lên vẻ đẹp hòa lẫn cùng sự chết chóc. Anh bàng hoàng phát hiện đàn cá mập khát máu đang ráo riết tuần tra ở vùng nước nông. Những đợt sóng dồn dập mang theo bầy sát thủ khiến ý định lội ra bắt cá đành phải hoãn lại. Không thể mạo hiểm mạng sống dưới nước, anh quyết định xoay chuyển phương án tìm thức ăn ngay lập tức. Thu dọn chiếc áo khoác làm hành trang, anh quay gót trở lại bãi biển để mở đường sống khác. Lần theo dấu chân thằn lằn hằn rõ trên nền cát, anh khấp khởi hy vọng sẽ tóm được con mồi. Ngay cạnh đó, một đụ đất phồng lên đầy khả nghi giữa bãi rác bỗng thu hút sự chú ý. Dựa vào kinh nghiệm, anh nhận ra đây chính là tổ ấp trứng khổng lồ của loài chim hoang dã. Lẫn trong mớ rác thải bừa bộn, anh bắt đầu hì hục đào xới để tìm kiếm chút dinh dưỡng. Vừa bới móc từng mảng rễ cây, anh vừa hy vọng sẽ moi được quả trứng tươi ngon cất giấu bên dưới. Dù mồ hôi nhễ nhại, việc đào bới ổ trứng bằng tay không bắt đầu khiến anh cảm thấy đuối sức. Thậm chí, anh còn nằm rạp hẳn xuống nền đất để thò tay vào sâu tận cùng của cái hố. Kiệt quệ sau một hồi đánh vật với đống bùn, anh nhận ra ổ trứng này dường như đã bị bỏ hoang. Không vội nản lòng, chàng trai lại cặm cụi bới móc đống rác thải sinh hoạt vứt ngổn ngang dọc bờ biển. Bãi phế liệu khổng lồ này phần nào minh chứng cho sức tàn phá kinh khủng của nền văn minh con người. Bất ngờ thay, một chiếc vỏ ốc Anh vũ tuyệt đẹp với hoa văn rực rỡ lại nằm vương vãi trên mặt cát. Khẽ mỉm cười với món quà nhỏ bé, anh lượm lặt thêm vài vật dụng bằng nhựa có thể tái sử dụng. Từ chiếc can nhựa đến cái bật lửa hỏng, tất cả đều mang theo tiềm năng cứu mạng anh lúc ngặt nghèo. Sự vắt kiệt thể lực liên tục buộc anh phải lùi bước vào dưới gốc cổ thụ sum xuê để nghỉ ngơi. Giữa chốn hoang dã u ám, anh bỗng hoài niệm về người bạn đồng hành trong những chuyến phiêu lưu trước đây. Khung cảnh đôi lứa bình tĩnh tự tại trên dải cát hẹp giữa đại dương hiện về như một liều thuốc tinh thần mạnh mẽ. Anh nhớ lại những lời khuyên tâm lý quý giá từng giúp bản thân gạt bỏ rào cản sợ hãi để sống tiếp. Phút giây bơi lội vui đùa tự do dưới làn nước biển trong xanh đang vỗ về ý chí sinh tồn tưởng chừng đã cạn kiệt.
Dù những mảnh ghép cuộc sống có xáo trộn đến đâu, sự đồng cảm bao giờ cũng là chìa khóa để vượt qua. Ký ức lãng mạn bên dòng thác mát lạnh thôi thúc anh phải mau chóng đứng dậy đi tìm nguồn nước ngọt mới. Cất vội đoạn ký ức rực rỡ, anh quyết định xốc lại hành trang để đối mặt với thử thách rừng xanh thực tại. Tán cây rậm rạp đan xen che khuất mọi tia nắng mặt trời tạo nên một không gian vô cùng u ám, ngột ngạt. Lần mò từng bước chân qua lớp cỏ mục, anh tìm thấy một đầm lầy đọng nước tối tăm ngay giữa thung lũng. Vừa vụt tay xuống dòng bùn để rửa mặt, anh liền tuyệt vọng nhận ra đây chỉ là thứ nước lợ mặn chát. Nhìn bao quát từ trên cao, khu đầm lầy này trông giống như một chiếc bẫy chết người ẩn chứa vô vàn rủi ro. Ngay lúc định bỏ cuộc, anh vô tình vớt được chiếc mũ bảo hộ bằng nhựa cũ chứa đầy thứ nước đục ngầu. Dù bên trong đổi đầy váng bùn đất và bọ gậy lít nhít, anh vẫn không còn sự lựa chọn nào khác an toàn hơn. Cơn khát cháy bỏng ruột gan tàn nhẫn ép buộc anh phải uống thứ nước nhờ nhớp này để duy trì nhịp tim. Gồng mình nhắm chặt mắt, anh can đảm nốc ực ngụm nước bẩn, cầu mong sau dạ dày không bị nhiễm trùng nặng nề. Tiếp tục đi thêm một đoạn, thân khúc gỗ dừa mục nát trên mặt đất lập tức thu hút sự thèm thuồng của anh. Trong đầu anh chợt hiện ra hình ảnh món ấu trùng béo ngậy mà một người thổ dân bản địa từng mời thưởng thức. Chẳng chần chừ lâu, anh dùng một nhánh cây cứng cậy tung lớp vỏ mục ra để lùng sục những con bọ mập mạp. Từng mảng gỗ mùn vỡ nát dần nhường chỗ cho nguồn cơ tin sinh tồn hoang dã vô cùng quý giá ẩn giấu bên trong. Lộ diện trước mắt anh giờ đây là một con đuông dừa béo múc míp đang liên tục ngo ngoại thân mình tròn quay. Cố gắng vượt qua cảm giác ghê rợn trào dâng, anh dứt khoát đưa thẳng sinh vật sống này vào trong khoang miệng. Thế nhưng, mùi vị kinh tởm tanh nồng của con nhộng khiến anh suýt nữa thì nôn thốc nôn tháo ra hết thảy. Để dập tắt vị giác tồi tệ, anh may mắn hái được một quả dừa non màu xanh định bụng sẽ dùng để tráng bao tử. Sẵn đã lấy lại tinh thần, anh đặt hạt hạnh nhân biển tìm được ban sáng lên tảng đá lớn rồi đập nát lớp vỏ. Dù phần thịt nhân chỉ bé xíu mỏng manh, nó vẫn đủ sức xoa dịu đi cái dạ dày đang cồn cào biểu tình dữ dội. Cứ thế, anh hì hục nện đá đập hết hạt này đến hạt khác để chắt mót từng chút xíu lượng mỡ và dinh dưỡng. Làm xong bữa lót dạ, anh bung dựa chặt bắt đầu của dừa non dốc ngược để ngực nốc cạn dòng nước tinh khiết. Quay lại lang thang ven bìa rừng, anh mừng rỡ tột độ khi phát hiện ra một luống chanh dây hoang đang leo đầy mặt đất. Lớp màng lưới bảo vệ kỳ lạ nhanh chóng bị bóc đi, để lộ của chanh rừng nhỏ xíu nhưng chín vàng ươm hấp dẫn. Vị chua ngọt thanh mát lập tức bùng nổ, khiến anh không khỏi gật gù xít xoa tán thưởng hương vị thơm ngon của thiên nhiên. Thứ trái cây thần kỳ bé nhỏ này dường như đã phục hồi sinh lực đáng kể cho gã đàn ông đang sức tàn lực kiệt. Trái ngược với sự yên bình trên bờ, bầy cá mập khát máu ngoài khơi kia vẫn đang điên cuồng lao giải vây bắt đàn cá nhỏ. Bữa tiệc săn mồi đẫm máu làm sục sôi mặt nước là lời nhắc nhở sắc lạnh về ranh giới sinh tồn cực kỳ mong manh. Những chiếc vây lưng sắc nhọn reo rắc nỗi kinh hoàng tột độ và chặn đứng hoàn toàn cơ hội bơi ra biển để kiếm ăn. Gác lại ý định mạo hiểm mạng sống với đại dương, anh hướng mục tiêu săn mồi lên những vách đá nằm khuất sâu trong rừng. Khu vực địa hình hiểm trở được cấu tạo từ vô số san hô chết này chính là hang ổ lý tưởng của loài qua khổng lồ. Do dẫm bên ngoài miệng một kẽ nứt sâu hun hút, anh tò mò soi xét kỹ lưỡng mong nhặt nhạnh được chút dấu vết của qua dừa. Chẳng ngại chảy xước, anh mạo hiểm luồn lách thân hình to lớn của mình vào tận đáy hang tối mịt mờ để mở cuộc đi săn. Trong không gian chật chội và đầy ngột ngạt, manh mối về sự tồn tại của loài rác sắc này vẫn còn đang là một ẩn số lớn. Đeo bám thăng bằng vào thành vách lởm chởm, anh kiên nhẫn trượt từ từ xuống sâu hơn nữa để mở rộng vùng thám thính hang động. Nhìn ngược lên lối thoát nhỏ xíu, tia sáng yếu ớt vẫn ngoan cường len lỏi xuống, thắp lên cho anh tia hy vọng cuối cùng. Vừa chui ra khỏi bóng tối, anh đã tươi cười giơ ngón tay cái ăn mừng khi bất ngờ chạm trán một con gà rừng hoang dã. Lặng lẽ nín thở bám sát theo con vật, anh phán đoán chắc chắn quanh bán kính này sẽ có một ổ trứng tươi đang nằm chôn vùi. Quả đúng như dự đoán tinh tường, một ụ lá mục khổng lồ phồng lên bất thường rốt cuộc cũng hiện ra sừng sững trước mắt anh. Không chần chừ thêm một giây, anh gập người xuống dùng tay cào bấy lớp bùn xốp một cách vô cùng gấp gáp và điên cuồng. Thế nhưng, sự thất vọng lại một lần nữa bổ vây khi bên dưới cái hố đất đầy hứa hẹn ấy hoàn toàn trống rỗng không có gì. Buông xuôi đống lá mục sơ xác, anh chợt lóe lên niềm vui rạng rỡ khi đụng độ một chú qua dừa đang nép mình trong hốc đá sát đất. Sinh vật thông minh liền thụt sâu vào trong khe kẹp hẹp hòng trốn tránh đôi bàn tay thô ráp của kẻ đang hừng hực đói khát. Loay hay tìm góc độ khác, một kẽ nứt sâu thẳm đen kịt bị những chùm rễ cây lớn vây chặt lập tức phô diễn ra ngay bên cạnh. Chiếu tia nhìn sắc bén vào bóng tối thăm thẳm, anh thầm mong chờ sẽ có cơ hội tóm gọn được một con mồi to lớn hơn thay thế. Lang thang lật tung từng mảng san hô vỡ, anh nhặt được chiếc vỏ ốc tuyệt đẹp nằm chồng chơ một mình giữa đám rễ ngoằn ngoèo. Dẫu có phần bắt mắt, nhưng phần thịt cất giấu bên trong lại thuộc về một con quạ ẩn sĩ cực kỳ khó nhằn và không đáng nỗ lực. Chán nản vứt trả con quạ nhỏ vô dụng xuống lá, anh sải bước tiến thẳng đến một hầm rễ cây chằng chịt đang có dấu hiệu cử động. Ngay thời khắc thò sâu cánh tay vào kẽ hở, anh đã phải siết chặt cơ bắp để kéo tuột ra ngoài một khối vật chất nặng trĩu. Đó thực sự là một siêu qua dừa có kích thước vĩ đại đang thị uy thứ sức mạnh kinh hoàng bằng cặp càng kẹp to tướng của mình. Chiêm ngưỡng tròn vẹn tuyệt tác sống động của tự nhiên, lòng trắc ẩn trỗi dậy khiến anh quyết định thả tự do cho sinh vật hùng vĩ này. Trở lại bãi biển xám xịt với hai bàn tay trắng, cơn đói khát bám giết tàn nhẫn trên từng nhịp thở yếu ớt của người lữ khách. Vô tình phát hiện thấy một vạt đất mới bị cào tơi, chút hy vọng cuối cùng le lói lại lóe sáng dẫn lối anh đi tìm ổ trứng ẩn giấu. Chớ trêu thay cho số phận, sau hàng loạt cái cào bới đầy khắc khoải, thứ chờ đón người đàn ông vẫn chỉ là sự trống rỗng đến não lòng. Gác lại nỗi thất vọng, anh gom chút sức tàn để nhen nhóm ngọn lửa. Chút tàn lửa vừa lóe lên đã vội lụi tàn khiến anh không khỏi hụt hẫng. Mọi nỗ lực tuyệt vọng nãy giờ dường như vẫn chỉ chìm trong sự vô ích. Việc lãng phí thời gian để rình rập những tổ chim hiếm hoi giữa rừng đã buộc anh vội vã đánh lửa lại khi bóng tối đang dần bủa vây. Bàn tay phồng rộp liên tục xoa mạnh thanh gỗ để tạo ra đủ ma sát. Anh vội vàng tăng tốc độ khoan gỗ để mong tạo được mồi lửa thật sự. Thế nhưng ngọn lửa chưa kịp bùng lên thì anh đã gục ngã vì kiệt sức. Không can tâm, người lữ khách lại dồn chút sức tàn vào từng nhịp say cuối. Nhưng màn đêm cuối cùng cũng buông xuống, nhấn chìm anh trong cái lạnh lẽo. Cơ thể mệt nhoài dường như đã đến giới hạn, đành lùi thủi thu mình qua đêm. Nhóm người đang căng sức vật lộn với cần câu giữa biển khơi. Họ vội vã chỉ tay khi phát hiện sinh vật lạ đang bám theo mồi. Nhưng bầy cá mập háu đói đã nhanh chóng nâng tay trên con mồi. Nào ngờ một con cá mập trong số đó đã vô tình cắn phải lưỡi câu. Không chút chần chừ, họ dùng giáo để tóm gọn con thủy quái lên thuyền. Cá mập tuy lạ miệng nhưng lại là nguồn thực phẩm dồi dào trên đảo. Sau khi thu hoạch lớn, cả đội tiếp tục quăng cần chờ vận may mới. Lát sau, sức kéo cực mạnh truyền đến làm chiếc cần cong vút.
Người đàn ông phải dồn toàn lực để giằng co với sinh vật bên dưới. Dù đã rã rời, họ vẫn cố giữ chắc dây cước để mồi không xổng mất. Cuối cùng, bóng dáng con mồi khổng lồ cũng dần hiện lên mặt nước. Hóa ra đó là một con cá thu Tây Ban Nha với kích thước khủng. Nhóm bạn cẩn thận dìu con cá sát vào mạn thuyền để dễ dàng bắt gọn. Chàng trai bản địa tự hào nhấc bổng chiến lợi phẩm lên bằng đôi tay trần. Nhưng hàm răng sắc bén của nó đã vô tình cứa rách bắp chân anh ta. Dù vậy, cả nhóm vẫn hân hoan nhổ neo tiến thẳng về phía hòn đảo. Nơi đây hiện ra tuyệt đẹp với bờ cát trắng mịn và làn nước xanh ngắt. Cập bến an toàn, họ bắt tay vào dọn dẹp và bảo dưỡng lại con thuyền. Xong xuôi, nhóm bạn vui vẻ tiến vào chào hỏi những người dân trên đảo. Con cá mập săn lập tức được mang ra chia sẻ cùng mọi người. Cùng lúc đó, con cá thu khổng lồ cũng được chuẩn bị cho bữa trưa. Anh chàng khéo léo liêu rau cắt cá thành những lát phi lê đều tăm tắp. Vài củ khoai lang cũng được mang đi rửa sạch để làm món ăn kèm. Nhờ đất đai chủ phú, cây cối trên đảo luôn phát triển vô cùng xanh tốt. Người dân bản địa nhiệt tình dẫn họ đi hái những trái dừa tươi ngon nhất. Những ngọn dừa cao vút mang lại nguồn nước uống giải khát vô cùng tuyệt vời. Lớp vỏ cứng cáp nhanh chóng bị phạt tung bởi nhát dựa đầy điêu luyện. Dòng nước ngọt lịm chảy xuống cổ họng xô tan đi cái nóng oi ả. Tiếp đó, cả nhóm tiến sâu hơn để khám phá khu vườn trồng trọt quy mô. Nơi đây trồng đủ loại cây lương thực do người dân tự tay chăm bón. Thiên nhiên nơi đây ban tặng mọi thứ cần thiết để duy trì sự sống. Thậm chí có cả một cây đu đủ chĩu của hứa hẹn những bữa ăn ngon. Vài bụi gừng dại mọc rải rác cũng là thứ gia vị không thể thiếu. Bên cạnh đó là khoai lang và sắn mọc san sát nhau dưới nền đất ẩm. Trở lại bãi biển, anh chàng chia sẻ cảm nhận về trải nghiệm đầy thú vị. Để chuẩn bị bữa trưa, dân đảo bắt đầu tìm kiếm vật liệu nhóm lửa. Một loại lá có khả năng bắt lửa tốt được lượm nhặt cẩn thận mang về. Họ còn thoăn thoắt trèo lên cây cao để chặt thêm những thân gỗ phù hợp. Những cành cây này sau đó được vót nhọn và chẻ ra vô cùng tỉ mỉ. Mọi công đoạn đều được thực hiện thủ công bằng con dao quắm quen thuộc. Dù gỗ còn khá âm, họ vẫn quyết định dùng kỹ thuật cọ sát truyền thống. Hai người thay phiên nhau chà sát liên tục với tốc độ ngày một tăng dần. Lượng mùn cưa sinh ra tích tụ dưới rãnh gỗ báo hiệu than đang hình thành. Chỉ một lát sau, khói đã bắt đầu bốc lên từ khúc củi đang cọ sát. Lực tay lúc này càng được dồn mạnh hơn để tạo ra nguồn nhiệt đủ lớn. Tốc độ thoăn thoắt khiến màn khói bốc lên mù mịt bao trùm cả khe gỗ. Cục than hồng rực nhỏ xíu rốt cuộc cũng hiện ra sau bao nỗ lực. Mọi người vui mừng khi mầm lửa được ấp ủ cẩn thận trong mớ lá khô. Nhờ hơi thổi nhẹ nhàng, ngọn lửa lan nhanh rồi bùng lên mạnh mẽ. Tranh thủ chờ đợi, anh dạo quanh ngắm nhìn những căn chòi lợp lá vững chãi. Anh quyết định mang flash ra để ghi lại toàn cảnh vẻ đẹp của hòn đảo. Từ trên cao, vùng biển xanh ngọc bích bao quanh hòn đảo hiện lên tuyệt đẹp. Dân bản địa không khỏi trầm trồ khi lần đầu thấy công nghệ hiện đại này. Họ tò mò nhìn chằm chằm vào màn hình rồi vẫy tay chào chiếc máy bay. Ai nấy đều thích thú trước khung cảnh quen thuộc được quay từ góc độ khác. Chiếc flash từ từ hạ độ cao ghi trọn khoảnh khắc rạng rỡ của cả nhóm. Bầu không khí yên ả bỗng trở nên rộn ràng nhờ chiếc máy bay ghi hình. Giờ đây, những củ khoai bọc giấy bạc đã được vùi cẩn thận vào đống than. Ngọn lửa được canh chừng vừa vặn để khoai chín mềm mà không bị khét. Từng miếng cá thu tươi rói cũng lần lượt được xếp ngay ngắn lên vỉ nướng. Việc nướng trên những cành cây tươi giúp miếng cá giữ được độ ẩm hoàn hảo. Chiếc đuôi cá nằm chễm chệ phảng phất hương vị hoang dã đầy kích thích. Bữa tiệc thịnh soạn đang hoàn thiện trong sự háo hức chờ đợi của mọi người. Trong lúc rảnh rỗi, anh bạn lại hướng dẫn người dân cách điều khiển chiếc flash. Lát sau, những lát phi lê cá đã xém vàng và tỏa hương thơm nức. Phát hiện chiếc thuyền đang trôi dạt, một người vội vã lao ra mép nước. Bằng cú giật dứt khoát, anh đã neo lại thành công con thuyền trên bờ cát. Thức ăn đã chín tới, người dân liền chặt tàu lá chuối làm mâm đựng. Việc dọn cỗ bằng lá khiến bữa ăn càng thêm phần mộc mạc và dân dã. Lát cá bốc khói cùng khoai nóng hổi lần lượt được gắp ra chiếc mầm lá. Phần thịt trắng ngần ẩn dưới lớp vỏ cháy xém trông vô cùng hấp dẫn. Điểm nhấn tuyệt vời nhất chính là loại nước sốt đặc biệt được dưới lên trên. Bữa tiệc dọn xong, mọi người hào hứng thưởng thức thành của lao động của mình. Sự hòa quyện giữa cá nướng và nước sốt mang lại hương vị ngon khó cưỡng. Ai nấy đều cắn từng miếng lớn đầy mãn nguyện trong tiếng cười nói rộn vang. Bữa trưa kết thúc, người bản địa thong thả lấy lá cuốn thuốc để thư giãn. Thao tác nhồi thuốc điêu luyện phản ánh nếp sống mộc mạc của người dân đảo. Chuyến đi hôm nay không chỉ mang lại bữa no mà còn thắt chặt tình bạn. Trải nghiệm chia ngọt sẻ bùi nơi đảo hoang để lại một kỷ niệm vô giá. Lát sau, họ tìm một bóng râm lý tưởng dưới tán cây lớn để ngả lưng. Họ cùng nhau ngả lưng, chìm vào giấc ngủ yên ả bên tiếng sóng rì rào. Nhưng giấc mộng ngắn ngủi liền bị đánh thức khi người bạn khác mang cá về. Khung cảnh nhộn nhịp hứa hẹn một chuyến đi săn mới lại sắp sửa bắt đầu.
Anh chàng nhanh chóng trèo xuồng ra vùng nước cạn để tìm kiếm mục tiêu. Cầm mũi giáo, anh nhắm thẳng vào sinh vật lướt dưới làn nước cạn trong vắt. Dù phóng trượt, nụ cười sảng khoái vẫn không tắt trên gương mặt người đi săn. Anh kiên nhẫn ngồi trên chiếc xuồng nhỏ để dò tìm dấu vết con mồi lẩn trốn. Chưa kịp ra tay thì một sự cố bất ngờ đã ập xuống đầu họ. Nước biển đột nhiên trào ngược vào trong qua lỗ thủng dưới đáy chiếc xuồng cũ. Tình thế nguy cấp buộc cả nhóm phải tạm dừng việc đi săn để xử lý. Nếu không khắc phục kịp thời thì con thuyền nhỏ này chắc chắn sẽ bị chìm. Kéo thuyền lên bờ, họ nhanh chóng bắt tay vào sửa chữa phần đáy bị nứt. Xong xuôi, cả nhóm cùng nhau đẩy thuyền xuống nước để tiếp tục chuyến đi săn. Dưới lòng đại dương xanh thẳm, người thợ lặn chuyên nghiệp bắt đầu sục sạo tìm kiếm. Đợi đúng thời cơ, anh dứt khoát bóp cò phóng mũi giáo thẳng về phía trước. Phát bắn cực kỳ chuẩn xác đã ghim chặt một con cá thu bơi ngang qua. Dù con vật cố vùng vẫy nhưng không thể thoát khỏi mũi giáo sắc bén kia. Bằng kỹ năng điêu luyện, anh nhanh chóng thu phục và đưa nó lên mặt nước. Con cá nhanh chóng được kéo lên thuyền trong sự reo hò của những người khác. Hành trình đi săn vẫn tiếp tục khi một mục tiêu khác lọt vào tầm ngắm. Bằng một cú đâm dứt khoát, chiến lợi phẩm thứ hai cũng nhanh chóng xa lưới. Xong xuôi, chiếc thuyền chở đầy chiến lợi phẩm thong thả rẽ sóng quay về bờ. Đám trẻ con trên đảo hào hứng chạy ùa ra tận mép nước để đón họ. Họ tự hào khoe những con cá khổng lồ vừa đánh bắt được với mọi người. Ngoài cá thu, họ còn mang về được cả một con cá mập khá lớn. Người dân địa phương nhanh chóng xẻ thịt con cá mập ngay trên bờ biển. Mọi người cùng nhau nâng ly bia ăn mừng cho một chuyến ra khơi đại thắng. Khung cảnh hòn đảo nhiệt đới tuyệt đẹp hiện ra trước mắt. Cả nhóm quyết định cùng những người dân bản địa ra khơi. Chiếc xuồng máy nhỏ rẽ sóng lướt đi trên mặt biển xanh ngát. Hôm nay họ sẽ thử vận may với một chuyến câu cá lớn. Đồ nghề đã sẵn sàng để đón chờ những con mồi khủng. Rất nhanh chóng, cần câu của anh chàng đã có tín hiệu. Vẻ mặt hào hứng lộ rõ khi anh biết cá đã cắn câu. Lực kéo cực mạnh buộc anh phải gồng mình thu dây cước lại. Con cá bên dưới liên tục vùng vẫy khiến cần câu cong vút. Trận chiến rằng có tốn không ít sức lực của người đi câu. Tuy mệt nhọc nhưng ai nấy đều hồi hộp chờ kết quả. Dưới làn nước trong vắt, bóng dáng con mồi dần hiện rõ. Thật bất ngờ khi thứ mắc câu lại là một con cá mập. Con vật treo đảo dưới nước trong khi họ tìm cách kiểm soát. Dân bản địa nhanh chóng hỗ trợ kéo con cá mập lên khoang. Phải rất cẩn thận mới có thể khống chế được con vật nguy hiểm này. Sau pha vật lộn, anh chàng thở phào nhẹ nhõm vì thành quả. Không dừng lại ở đó, họ tiếp tục thả mồi cho mẻ lưới mới. Một cú đớp mạnh nữa lại kéo giật cần câu về phía trước. Lần này anh chàng có vẻ đã quen tay hơn với việc cuộn cước. Dù vậy, con cá vẫn chống cự quyết liệt dưới mặt nước sóng sánh. Cả nhóm cười đùa vui vẻ tận hưởng thú vui săn bắt ngoài khơi. Càng kéo lên cao, sức nặng của con mồi càng lộ rõ. Cuối cùng, một con cá thu khổng lồ đã bị tóm gọn hoàn toàn. Người bạn đồng hành tự hào nhấc bồng chiến lợi phẩm lên cao. Tuy nhiên, một tai nạn nhỏ đã khiến chân ai đó chảy máu. Bỏ qua vết thương, con thuyền lại nổ máy hướng về bờ biển. Bãi cát trắng trải dài đón những ngư dân trở về an toàn. Họ cẩn thận neo đậu thuyền và mang dụng cụ lên đảo. Chiến lợi phẩm lập tức được đưa ra để chuẩn bị cho bữa ăn. Nhóm thanh niên trong làng tò mò xúm lại xem con cá lớn. Anh chàng dùng dao sắc lụi nhanh nhẹn làm sạch phần thân cá. Từng khúc thịt tươi rói được cắt đều đặn trông rất hấp dẫn. Vài củ khoai lang cũng được dọn ra để nướng ăn kèm. Giờ là lúc đi dạo một vòng khám phá khu rừng trên đảo. Hệ sinh thái ở đây vẫn giữ được nét hoang sơ nguyên thủy. Những rặng dừa cao vút là nguồn cung cấp nước uống tuyệt vời. Dân làng dễ dàng hái dừa và lột vỏ bằng cọc gỗ nhọn. Anh chàng háo hức cầm trên tay cổ dừa vừa được bổ sẵn. Vị ngọt mát của nước dừa xua tan cái nóng gian của buổi trưa. Xung quanh khu đất này còn trồng rất nhiều loại cây lương thực. Anh chàng giới thiệu khu vườn cung cấp rau củ cho cả làng. Một cây đu đủ trĩu cổ xanh mướt mọc ngay lối đi lại. Những chiếc lá hình tim to bản cũng là một loại cây ăn được. Nhờ nguồn thức ăn dồi dào, cuộc sống nơi đây luôn no đủ. Dừng chân bên bờ biển, anh quyết định pha chút thức uống bổ sung. Một bình sinh tố dinh dưỡng giúp cơ thể phục hồi năng lượng. Vừa thưởng thức đồ uống, anh vừa chia sẻ cảm nhận cá nhân. Chuyến phiêu lưu dài ngày đòi hỏi một thể lực thật bền bỉ. Việc chăm sóc sức khỏe giữa thiên nhiên hoang dã là rất cần thiết. Bầu không khí bình yên khiến tâm trạng ai cũng trở nên thư thái.
Nạp lại đủ sức, anh dùng điện thoại ghi lại khoảnh khắc đáng nhớ. Khung cảnh mảng xanh gì của rừng hòa quyện cùng làn nước biếc. Hành trình tiếp tục dẫn họ đi sâu hơn vào bên trong hòn đảo. Người dẫn đường vác theo dựa để mở lối đi qua bụi rậm. Họ dừng lại quan sát một thanh niên đang thoăn thoắt trèo cây. Anh thanh niên ngắt một nắm lá non tươi đem xuống cho mọi người. Dân làng thường dùng những loại lá rừng này như một bài thuốc. Tiếp đó, một người đàn ông nhặt cành cây khô để chuẩn bị nhóm lửa. Anh ta tỉ mỉ đẽo gọt thanh gỗ sao cho vừa vặn nhất. Bằng cách tạo ma sát thủ công, họ có thể lấy lửa dễ dàng. Quá trình này đòi hỏi sự kiên nhẫn và đôi tay phải thật dứt khoát. Ranh gỗ sát mạnh vào nhau dần sinh ra một lớp mạt cưa nóng. Anh chàng ngoại quốc tỏ ra vô cùng phấn khích trước kỹ năng này. Hai người dân bản địa cùng hợp sức chà sát thật nhanh để lấy nhiệt. Một làn khói mỏng bắt đầu bốc lên từ khe gỗ khô nứt nẻ. Chỉ cần một chút bùi nhùi cọ nhỏ, ngọn lửa đã âm ỉ bén lên. Thành quả tuyệt vời khiến ai cũng nở nụ cười rạng rỡ đắc ý. Giờ thì họ đã có đủ nhiệt lượng để nấu bữa tiệc hải sản. Ngôi làng nhỏ tĩnh lặng nằm nép mình bên cạnh những rặng chuối xanh. Gió biển thổi lồng lộng mang theo hương vị mặn mòi của đại dương. Góc nhìn từ trên cao lại một lần nữa phô diễn vẻ đẹp của hòn đảo. Để góp vui, anh chàng lấy chiếc phơ lạc căm ra bay thử cho mọi người xem. Dân làng ngước mắt nhìn lên trời đầy kinh ngạc xen lẫn tò mò. Thiết bị bay không người lái dường như là một phép màu với họ. Những nụ cười tươi rói nở trên môi những con người chân chất. Chiếc phơ lạc căm lượn lờ quay lại thu gọn chiếc máy bay nhỏ vào tay. Mọi người trêu đùa nhau vui vẻ dưới bóng mát của tán bảng biển. Lúc này, bếp lửa dã chiến cũng đã rực hồng nhờ củi khô bén lửa. Từng lát cá thu tươi rói được xếp gọn gàng trên vỉ nướng tự chế. Những củ khoai lang bọc giấy bạc cũng đang dần chín tới bên cạnh. Mùi thơm của hải sản nướng bắt đầu lan tỏa ngập tràn không gian. Anh chàng lại tiếp tục mang đồ chơi công nghệ ra giới thiệu. Một cụ ông chăm chú nhìn thiết bị lạ lẫm với vẻ đầy thích thú. Trên bếp, các thớ thịt cá đã xém vàng và tươm mỡ béo ngậy. Cả nhóm thong thả tận hưởng bữa tiệc hoang dã vô cùng ấm áp. Cuộn dây thừng được thu lại để chuẩn bị cho bữa trưa. Trên bếp lửa, những gói thức ăn đang tỏa mùi thơm phức. Trên vỉ nướng, những khúc cá biển dần chín tới và tỏa mùi thơm. Chúng được bày biện gọn gàng lên những tàu lá chuối xanh. Khoai lang nướng cháy vỏ cũng được cẩn thận cắt ra từng miếng. Một chút nước sốt đậm đã được rưới lên để tăng hương vị. Cả nhóm quây quần thưởng thức bữa ăn hoang dã cực kỳ ngon miệng. Vừa ăn uống no nê, họ vừa thoải mái trò chuyện cùng nhau. Người dân bản địa bắt đầu chuẩn bị một loại thuốc hút truyền thống. Một ống điếu bằng tre được chế tác cẩn thận ngay tại chỗ. Lá thuốc được cuộn khéo léo rồi nhét vào đầu ống tre. Anh chàng hào hứng nhận lấy và tò mò rít thử một hơi. Trải nghiệm thú vị này khiến ai nấy đều bật cười sảng khoái. Chiều đến, cả nhóm ngả lưng nghỉ ngơi ngay trên tấm bạt trải. Các cụ ông trên đảo cũng ngồi hóng mát dưới tán cây râm. Đợi cơn nắng gắt qua đi, họ bắt đầu dục dịch ra biển. Một chiếc thuyền độc mộc nhỏ bé đưa anh chàng trèo ra xa bờ. Làn nước trong vắt để lộ rõ những rạn san hô tuyệt đẹp. Anh nhanh chóng phát hiện bóng dáng con mồi và nâng mũi lao lên. Vẫn chưa có cơ hội, anh đành trèo xuồng đi tìm mục tiêu khác. Một cú phóng lao dứt khoát được tung ra nhưng lại trượt mục tiêu. Đang mải mê săn cá thì một sự cố bất ngờ ập đến. Nước biển bắt đầu rò rỉ mạnh và tràn ngập vào trong lòng thuyền. Sự cố dở khóc dở cười này buộc anh phải bỏ dở chuyến đi. Hóa ra đáy thuyền đã được chắp vá bằng những đường khâu tạm bợ. Không thể đi tiếp, họ đành phải chuyển sang chiếc xuồng máy lớn hơn. Lần này xuồng chạy thẳng ra khu vực nước sâu ngoài khơi xa. Người thợ lặn lập tức lao mình xuống đại dương xanh thẳm tìm cá. Ở dưới đáy biển sâu, súng bắn cá đã nhắm thẳng vào mục tiêu. Ngay khi bóp cò, mũi tên lao vút đi ghim chặt lấy con cá. Đó là một con cá thu cực lớn vùng vẫy dữ dội trên mặt nước. Chiến lợi phẩm tuyệt vời này được đưa lên thuyền trong sự phấn khích. Không dừng lại, thợ lặn tiếp tục ngắm bắn một con mồi thứ hai. Lại thêm một cú bắn chuẩn xác hạ gục con cá một cách nhanh gọn. Nỗ lực tuyệt vời đã mang về mẹ cá lớn ngoài mong đợi. Chuyến đi săn kết thúc, chiếc xuồng máy nhổ neo quay lại khu cắm trại. Đám trẻ trên đảo ùa ra xem những con cá khổng lồ cập bờ. Anh chàng vô cùng tự hào khoe thành quả tươi rói của cả nhóm. Cùng lúc đó, người dân bản địa cũng đang mổ thịt một con cá mập. Cá được sơ chế cẩn thận để chuẩn bị cho bữa tiệc buổi tối.
Dưới ánh hoàng hôn, cả nhóm vui vẻ nâng ly chúc mừng ngày bội thu. Cuộc thám hiểm sinh tồn bắt đầu với chiến lợi phẩm đầu tiên dưới làn nước trong vắt. Anh cẩn thận lùng sục từng kẽ san hô để tìm kiếm những con mồi ẩn nấp. Dọc theo dạn đá ngầm, Cedric tiếp tục chuyến đi săn đầy hứa hẹn của mình. Nhắm thấy mục tiêu tiềm năng, anh dứt khoát lấy hơi lặn sâu xuống đáy cát trắng. Ngay lập tức, mũi giáo chuẩn xác ghim gọn một chú cá dạn đang trốn trong hang. Ở một khu vực khác, người đồng đội IC cũng đang ráo riết săn lùng dưới đáy biển. Bằng kinh nghiệm dày dặn, anh thò tay tóm gọn một con cá lẩn khuất trong khe đá. Chiến lợi phẩm tươi rói nhanh chóng được kéo ra khỏi hang trong sự phấn khích tột độ. Không dừng lại ở đó, IC tiếp tục bơi rảo quanh dạn san hô để tìm thêm mồi. Bất ngờ thay, một người bạn bản địa lại tình cờ tóm được một chú rùa biển. Nhưng thay vì giữ lại, họ vui vẻ chiêm ngưỡng rồi vỗ về thả nó bơi đi. Trở lại với công việc chính, mũi súng phóng lượn lại tiếp tục hướng về phía dạn đá. Nạn nhân tiếp theo là một con cá màu đỏ rực không may lọt vào tầm ngắm. Trong lúc tìm kiếm, IC vô tình đánh động một con lươn biển đang ẩn mình chờ mồi. Bỏ qua lươn biển, anh nhanh chóng hạ gục thêm một chú cá hanh vàng béo ngậy. Sâu cá vắt ngang hông mỗi lúc một nặng thêm chứng tỏ một buổi đi săn rất thành công. Xen lẫn giữa những bầy cá, họ còn nhặt được vỏ ốc biển tuyệt đẹp nằm trên cát. Nhô lên mặt nước, Cedric tự hào giơ cao sầu chiến lợi phẩm trĩu nặng của cả nhóm. Dù cơn mưa bất chợt kéo đến, niềm vui trúng bánh vẫn xua tan cái lạnh giữa biển khơi. Trên đường bơi về, mũi giáo vẫn kịp tóm thêm một con bú đốm đang nấp bên dưới. Cú đâm chốt hạ hoàn hảo khiến hai người thợ lặn đập tay ăn mừng đầy sảng khoái. Ngay cả khi vào vùng nước nông, họ vẫn không tha cho chú cá sọc nhỏ bơi ngang qua. Vừa đặt chân lên bờ cát, Cedric vui vẻ khoe ngay con cá sọc cuối cùng của buổi lặn. Toàn bộ mẻ cá dạn đa sắc màu được gỡ ra, báo hiệu một bữa tiệc linh đình sắp tới. Lượng thức ăn dồi dào này đủ để thết đãi cộng đồng người dân trên hòn đảo hoang sơ. Giờ là lúc họ mang cá về làng để chuẩn bị nấu nướng theo phong cách mộc mạc nhất. Mạch phim chuyển qua một ngày khác khi nhóm quyết định lặn xa bờ để tìm sinh vật lớn. Công sức lặn sâu được đền đáp bằng việc ghim trúng một con cá hồng khổng lồ ngoạn mục. Ngay sau đó, Cedric khoe thêm một con cá chẽm to lớn với hàm răng sắc nhọn. Ôm con mồi nặng trịch trên tay, anh hớn hở bước vào khu vực bếp trại dợp bóng dừa. Trẻ em và phụ nữ trong làng lập tức quây quần lại để giúp sơ chế mẻ cá vừa câu. Khung cảnh tấp nập này chính là sự kiện tụ họp ăn uống thân mật thường nhật của dân đảo. Con cá khổng lồ được nhồi đầy hành tây và ớt tươi, đặt ngay ngắn trên tấm lá rừng to. Gói cá sau đó được lùi sâu vào đống than rực cùng với những củ khoai lang nướng xém. Khi đồ ăn chín, mọi người cẩn thận gắp từng gói lá đặt lên chiếc mâm đan bằng lá dừa. Mùi thơm nước mũi tỏa ra ngào ngạt khi lớp lá cháy đen được bóc ra để lộ thịt cá. Xung quanh mâm thết đãi còn có đầy đủ bưởi, bơ, chuối và củ của nướng bùi béo. Những người đàn ông quây quần trên nền đất, vui vẻ bốc tay thưởng thức bữa tiệc hoang dã. Trải nghiệm ẩm thực trọn vẹn này thực sự là phần thưởng vô giá cho sự vất vả ban sáng. Tranh thủ lúc no say, anh chàng mặc thử những mẫu áo phông mới để quảng bá. Sự ủng hộ của người xem qua những chiếc áo sẽ giúp họ tiếp tục duy trì hành trình khám phá. Hoạt động mới mở ra khi Cedric tiến vào rừng sâu, chặt đoạn dây leo dai chắc để làm bẫy. Anh dùng dựa chặt thêm vài cành cây nhỏ làm cọc, chuẩn bị thu phục mồi trên cạn. Nhưng kế hoạch gián đoạn khi thiết bị Flacam vô tình phát hiện đám đen đang tụ tập dưới nước. Qua màn hình, bầy cá đối đông đúc đang tung tăng bơi lội ngay vùng đầm lầy nông. Nhận thấy cơ hội vàng, Cedric lập tức bàn bạc chiến thuật bao vây đánh bắt cá tập thể. Anh cẩn thận nhìn lại vị trí đàn cá đối trên màn hình điện thoại trước khi kêu gọi mọi người. Cả làng nhanh chóng huy động mang theo chiếc lưới dài kéo ra vùng biển trong vắt tĩnh lặng. Nhìn từ trên cao, nhóm dân đảo chia nhau tản rộng thành một vòng cung khổng lồ lùa cá. Dưới ánh nắng lấp lánh, những bước chân lội bùn áp sát mục tiêu một cách hết sức nhịp nhàng. Đàn cá đối tinh danh bắt đầu đánh hơi thấy nguy hiểm và bơi tản vào các dạn san hô đen. Để ép chúng đi đúng hướng, Cedric liên tục đập gậy xuống nước tạo tiếng động xô đuổi. Vòng vây con người khép chặt dần, lùa đàn cá chạy hoảng loạn lao về phía lưới giăng sẵn. Dù lũ cá cố luồn lách qua kẽ hở san hô, sự phối hợp ăn ý đã chặn đứng mọi lối thoát. Cuối cùng, mặt nước vỡ oa bởi cú quẫy đạp tuyệt vọng khi bầy cá đâm sầm vào thành lưới. Họ nhanh tay vớt lên mặt nước những con cá đôi béo mập lấp lánh vảy bạc trong niềm hân hoan. Từng mắt lưới vướng đầy chiến lợi phẩm minh chứng cho chiến thuật dồn ép cá hoàn toàn thành công. Niềm vui chiến thắng hiện rõ trên khuôn mặt hai người thợ lặn khi nâng sâu cá lên cao. Bóng dáng nhóm người thong dong lội ngược dòng xách cá về bờ tạo nên khung cảnh thanh bình. Vừa đi dọc bãi biển, họ vừa rôm rả nói cười về mẹ lưới bao vây ngoạn mục vừa trải qua. Nguồn thực phẩm dồi dào tươi ngon này lại tiếp tục cung cấp dinh dưỡng cho cả cộng đồng làng. Họ tự hào dương cao những chú cá lớn, tận hưởng niềm vui của lối sống tự cung tự cấp. Xong việc với biển cả, Cedric và bạn đồng hành quay lại rừng rậm để tiếp tục cắm cọc bẫy gà. Chiếc lồng que gỗ nhỏ được dựng lại sát gốc cây, ngụy trang cẩn thận giữa lớp lá mục. Mọi cơ quan sập bẫy được tính toán tinh xảo, chỉ chờ sinh vật vô tình dẫm chúng chốt lấy. Cành cây mềm phía trên dùng làm lực kéo bung, kết nối với bẫy bằng sợi dù buộc mỏng. Cài xong miếng cùi dừa trắng trẻo làm mồi dụ danh mãnh, hai anh chàng cười đắc ý bước lùi ra. Để không bỏ sót khoảnh khắc, một chiếc camera kín được gắn cắm sát mặt đất theo dõi mục tiêu. Giờ đây cả bọn chỉ biết kiên nhẫn nấp ở lùm cây gần đó, thầm mong con mồi xuất hiện. Cedric kỹ tính lại chui ra kiểm tra chốt cần gạt thêm lần nữa cho chắc chắn độ nhạy của bẫy. Nửa của dừa thơm ngọt ngoan ngoãn nằm ở góc bẫy như trực chờ kẻ phàm ăn dính của lừa. Dù thời gian trôi vun vút qua camera giám sát góc hẹp, hiện trường rình rập vẫn tĩnh lặng như tờ. Mãi sau, một bóng lợn rừng đen chùi chũi đột ngột lượn lờ đánh hơi đống dừa nằm phía trong. Mở băng ghi hình thấy biến cố dở khóc dở cười này, mấy thanh niên chỉ biết ôm bụng cười sằng sặc.
Vì thay vì lọt thỏm vào lồng, con heo rừng to khỏe nhai ngoảm lấy cùi dừa rồi tiện chân dẫm nát bẫy. Bào tính toán tinh 6 giờ tan thành mây khói, nhưng lại đem đến một phen giải trí bất ngờ. Quên đi chuyện bẫy heo xui xẻo, nhóm người thả lòng bước chân trần đi dạo vòng quanh khu rừng. Tiếc thay, cái bẫy cắm cọc kỹ càng giờ chỉ là những khúc que gãy ngổn ngang nằm buồn thiêu dưới đất. Nhưng với tinh thần ngoan cường, Peter lại cần mẫn ngồi cắm cọc dựng nguyên trạng trước bẫy chim sập gãy. Trong lúc chờ đợi mồi xa lưới mỏi mòn, anh lôi chiếc súng đạn thun tự làm để giải khoanh ngắm bắn. Peter vừa đi dạo quanh mấy vòng cây thưa rậm vừa vắt óc căng mắt dò tìm mục tiêu, nhưng lũ chim chóc dường như quá thông minh để ló mặt chịu trận những viên sỏi bắn lên. Ngay cả người bản địa dày dặn kinh nghiệm cũng đành bó tay gãi đầu trước thiên nhiên hoang dã. Sau chuỗi ngày hoạt động trên cạn kiệt sức, cả nhóm lấy lại tinh thần lặn xuống làn nước đêm tĩnh lặng. Dưới ánh sáng rọi le lói, một đường phóng dứt khoát đã thu gọn thành công một chú mú đốm đang say ngủ. Phần thưởng xứng đáng nhất lọt vào mẻ lưới khuya chính là con tôm hùm khổng lồ sáng rực rỡ dưới biển sâu. Dưới dòng nước đêm, ánh đèn le lói dẫn đường cho thợ lặn tiến tới. Họ cẩn thận dọi đèn qua từng ngóc ngách cổ dạn san hô lởm chởm. Nhưng dòng chảy xiết khiến việc ngoi lên lấy hơi trở nên vô cùng khó nhọc. Dù vậy cả nhóm vẫn quyết tâm lặn sâu vào những hang hốc tối tăm. Nỗ lực được đền đáp khi anh tóm gọn một con tôm hùm khổng lồ. Ngay gần đó, một sinh vật kỳ lạ ngụy trang khéo léo trên nền san hô. Khi trở lên bờ, họ hào hứng bàn tán về những khó khăn vừa qua. Trước đó, anh từng liều lĩnh thò tay sâu vào khe đá đầy rủi ro. Cuối cùng chiến lợi phẩm cũng được trút xuống sàn gỗ ngay trong đêm. Kích thước của những con tôm hùm gai này vượt xa mọi sự tưởng tượng. Thậm chí họ còn bắt được loài tôm mũ ni có hương vị tuyệt hảo. Sáng hôm sau, mục tiêu chuyển sang đất liền khi họ đi kiểm tra bẫy. Chiếc bẫy đơn sơ gài mồi dừa tươi vẫn nằm im lìm giữa khu rừng. Lúc này máy quay hồng ngoại phát hiện một chú chim lò dò tiến đến. Nhưng sự thận trọng bẩm sinh khiến nó ngần ngại chưa dám bước vào trong. Máy quay đột ngột sập nguồn để lại sự tiếc nuối giữa hòn đảo vắng. Chuyển hướng săn bắn, họ may mắn hạ gục được một con rơi quạ lớn. Ngồi nghỉ bên bờ biển, hai người lại say sưa nhớ về sự cố nấu nướng. Anh bạn dùng mình kể lại khoảnh khắc nếm món thịt rơi hầm dai nhách. Mọi người cười bò khi anh nhận ra mình vừa nhai trúng bộ phận nhạy cảm. Câu chuyện hài hước này chắc chắn là kỷ niệm khó quên nhất chuyến đi. Quay lại biển cả, mục tiêu tiếp theo là săn một con cá mahi khổng lồ. Họ chật vật mang chiến lợi phẩm vượt qua bãi đá tung bọt trắng xóa. Dân làng nhanh chóng phụ giúp xẻ thịt và nấu một nồi súp cá thơm lừng. Bữa tiệc này đủ để thiết đãi cả bản làng giữa đại ngàn hùng vĩ. Ký ức giờ khóc giờ cười về món thịt rơi vẫn khiến họ cười nghiêng ngả. Chuyến đi sinh tồn đã động lại vô vàn bài học và tiếng cười sảng khoái. Hành trình khép lại rực rỡ cùng những chiếc áo kỷ niệm thiết kế riêng. Cặp đôi dòng thuyền tiến vào một khu vực cửa sông mới ngập tràn ánh nắng. Bãi cát cạn để lộ ra từng đàn cá lớn đang bơi lội ngay dưới làn nước. Thấy vậy, họ nhanh chóng lấy đồ nghề và lên chiếc thuyền phao để đi săn. Cô gái nổ máy thuyền phao, chở cả hai hướng thẳng về phía bãi cát đầy cá. Cầm theo chiếc mỏ neo nhỏ, anh chàng nhảy xuống bãi cạn để cố định thuyền. Cả hai đứng trên bãi cát rộng lớn bắt đầu quăng cần nhưng chưa thu được gì. Do thủy triều rút nhanh, họ quyết định lên thuyền di chuyển ra vùng nước sâu hơn. Ngay lập tức, anh chàng đã câu trúng một con cá to đang vẫy vùng dữ dội. Trận chiến diễn ra căng thẳng khi con cá liên tục quẫy mạnh làm công bút cần câu. Cuối cùng thì anh cũng tóm gọn được con cá chém đầu tiên với kích thước hoàn hảo. Đến lượt cô gái thử sức khi thả mồi ngay vị trí vùng nước sâu đầy tiềm năng. Chỉ vừa quăng dây, cô đã lập tức móc trúng một con mồi khổng lồ đang quẫy đạp. Con cá hung dữ liên tục nhảy vọt lên khỏi mặt nước hòng tìm cách tẩu thoát. Sau một hồi giằng co căng thẳng, cô gái đã khéo léo kéo được con mồi về sát mạn. Dù con cá liên tục vùng vẫy bạo liệt, cô vẫn kiên nhẫn dùng sức thu hẹp khoảng cách. Bất chấp dây cước bị đứt phút chót, họ vẫn kịp vớt con cá chém khổng lồ lên thuyền. Cô gái vô cùng phấn khích trước chiến lợi phẩm khổng lồ mà mình vừa tự tay chinh phục. Thừa thắng xông lên, anh chàng quyết định thay mồi mới để tiếp tục cuộc đi săn. Anh vung cần quăng mồi thật xa về phía bãi cạn, hy vọng sẽ có thêm cú đúp ấn tượng. Trong lúc đó, cô gái lại tiếp tục ghi bàn khi chiếc cần câu của cô lại cong vút. Cô cẩn thận cuộn dây, từ từ thu phục con mồi đang ra sức chống cự dưới làn nước. Lại thêm một con cá khổng lồ nữa bị khuất phục và được anh khéo léo nhấc bổng lên thuyền. Khối lượng của con cá nặng đến mức khiến cô gái cảm thấy vô cùng khó khăn khi nâng nó. Cả hai hào hứng thừa nhận những pha đớp mồi trên mặt nước luôn mang lại cảm giác bùng nổ. Lần này, anh chàng quyết định sử dụng mồi câu cũ của bố mình để tiếp tục thử vận. Mồi câu vừa chạm nước đã lập tức bị một thủy quái đớp trúng, kéo căng sợi dây cước. Ký ức tuổi thơ ùa về khi anh khoe con mồi nhựa này từng được anh dùng lúc nhỏ. Cảm giác hoài niệm dường như tiếp thêm động lực để anh thực hiện những cú quăng hoàn hảo.
Một cú đớp mồi nổ tung mặt nước lại tiếp tục làm rung chuyển chiếc cần câu dữ dội. Con cá liên tục tung những cú nhảy ngoạn mục lên không trung nhưng không thể thoát lưỡi câu. Cuối cùng, anh cũng thu phục được chú cá chẽm khỏe mạnh sau màn rượt đuổi cực kỳ kịch tính. Nhận thấy chú cá này vẫn còn khá nhỏ, anh nhẹ nhàng gỡ lưỡi câu rồi thả nó đi. Bầy cá thi nhau quẫy đạp làm tung bọt nước trắng xóa càng khiến không khí thêm phần sôi động. Kết thúc buổi đi câu mỹ mãn, cô gái nổ máy đưa cả hai quay trở về chiếc du thuyền. Anh chàng sắn tay áo, dùng con dao sắc bén bắt đầu phi lê chiến lợi phẩm tươi rói. Đang mải mê làm cá thì một đàn cá heo bất ngờ bơi lượn tung tăng ngay mép bãi biển. Trong bếp, cô gái đang tất bật chuẩn bị nguyên liệu để làm món cá tẩm bia trên bờ. Cô vui vẻ chia sẻ công thức đặc biệt của mình trước khi bắt đầu công đoạn chế biến cá. Những miếng phi lê cá được áo lớp bột bia và chiên vàng rộm trên chảo dầu nóng hổi. Cô không cưỡng lại được sự hấp dẫn, vội nếm thử một miếng cá giòn rụm ngay tại chỗ. Không quên chuẩn bị sẵn vài chai bia lạnh, họ tiến ra phía mũi lưới của du thuyền. Khung cảnh hoàng hôn tím rực với từng đàn chim bay ngang tạo nên một buổi chiều tuyệt mỹ. Cặp đôi cùng nhau cụng ly, tận hưởng hương vị bia mát lạnh giữa không gian sông nước yên bình. Bữa tối thịnh soạn với cá chẽm chiên giòn và bia được dọn ra ngay trên tấm lưới. Họ vừa thưởng thức món ngon vừa rôm rả trò chuyện về một ngày đi săn đầy những bất ngờ. Sáng hôm sau, cặp đôi lại tiếp tục hành trình khám phá bằng việc chuẩn bị thả bẫy qua. Cảnh sắc dòng sông hiền hòa nhìn từ trên cao tuyệt đẹp với vô vàn những đàn cò trao lượn. Cô gái cẩn thận ném chiếc lồng bẫy qua xuống dòng nước xanh ngắt nằm ven rừng ngập mặn. Đang di chuyển, họ vô tình phát hiện một chú kỳ đà lớn đang lội bị bõm ngang qua sông. Cặp đôi tò mò lái chiếc thuyền theo sát để quan sát kỹ hơn sinh vật thú vị này. Chú kỳ đà quẫy đạp liên hồi, ra sức vượt qua dòng nước chảy xiết để sang bờ bên kia. Nhận thấy con vật có vẻ đã kiệt sức, anh chàng liền đưa mái chèo ra để giúp đỡ nó. Chú kỳ đà thông minh nhanh chóng bám chặt lấy mái chèo và quá giang một đoạn đường an toàn. Thuyền cập sát bờ cát, tạo điều kiện thuận lợi cho vị khách đặc biệt chuẩn bị tiếp đất. Vừa chạm cát, chú kỳ đà lập tức phóng vọt lên bờ biển rồi lùi nhanh vào trong bụi rậm. Hai người nhìn nhau cười khoái chí sau pha giải cứu kỳ đà ngẫu hứng và đầy tình người. Họ tiếp tục lái thuyền dọc theo bờ cát trắng phau, tận hưởng trọn vẹn làn gió biển mát rượi. Bất ngờ, cô gái phấn khích chỉ tay về phía trước khi phát hiện một đàn cá đang bơi lội. Nước bắn lên tung tóe khi lũ cá thi nhau lao vào đớp con mồi già một cách điên cuồng. Anh chàng tung cần và dễ dàng câu được một con cá nữ hoàng nhỏ nhắn lấp lánh ánh bạc. Anh chàng hào hứng khẳng định khu vực này thực sự là một hệ sinh thái vô cùng trù phú. Minh chứng là khu rừng ngập mặn phía trước, nơi có hàng ngàn con chim đang tập trung làm tổ. Nhìn từ trên cao, những tán cây rợp bóng chim chóc tạo nên một bức tranh thiên nhiên tuyệt mỹ. Âm thanh ồn ào của bầy chim càng làm bật lên sự sống đang nảy nở mạnh mẽ nơi đây. Tuy nhiên, anh chàng cũng không quên chỉ ra đường trượt của cá sấu in hẳn trên bờ bùn. Dấu vết đó nhắc nhở họ rằng ẩn dưới vẻ thanh bình kia là những kẻ săn mồi khét tiếng. Càng tiến sâu vào rừng ngập mặn, khung cảnh xung quanh càng trở nên hoang sơ và đầy kỳ bí. Bất ngờ, anh chàng tinh mắt phát hiện ra một bóng đen lù lù đang âm thầm bơi dưới nước. Một con cá sấu khổng lồ lờ đờ trôi ngay sát mũi thuyền khiến cả hai không khỏi lạnh gáy. Bầu không khí lập tức trở nên căng thẳng tột độ khi kẻ săn mồi lạnh lùng lướt ngang qua. Nhận thấy sự nguy hiểm rình rập, anh lập tức dùng mái chèo để từ từ đưa con thuyền lùi lại. Bóng dáng con cá sấu thoát ẩn thoát hiện dưới làn nước đục ngầu mang đầy vẻ chết chóc đe dọa. Nó lững thững bơi thẳng về phía con thuyền, buộc họ phải duy trì một khoảng cách an toàn tuyệt đối. Cố gắng không tạo ra tiếng động, anh chàng cẩn thận dùng tay chèo lùi con thuyền ra xa kẻ địch. Ngay sau đó, mặt nước lại bị xé toạc bởi chiếc vây của một con cá mập đang săn đuổi mồi. Liên tiếp chạm trán dã thú, họ vội vàng chèo thuyền để thoát khỏi khu vực đầy dẫy hiểm nguy này. Cô gái nổ máy, tăng tốc thật nhanh đưa cả hai quay lại vị trí vùng nước an toàn ban đầu. Họ thở phào nhẹ nhõm khi thấy một chú đại bàng biển tự do sải cánh oai vệ trên bầu trời. Trở lại điểm thả bẫy qua, cô gái dùng hết sức bình sinh để kéo sợi dây thừng đang nặng trĩu. Thành quả không phụ công khi một con qua bùn khổng lồ đã ngoan ngoãn nằm gọn trong chiếc lồng. Lên chiếc xuồng cao su để tiếp tục chuyến đi, cô gái sẵn sàng đón chờ những diễn biến mới. Chàng trai hãnh diện khoe con qua lớn bắt được, xem đó như phần thưởng khởi đầu đầy may mắn. Sự phấn khích dâng cao khi cả hai phát hiện một đàn cá đông đúc đang bơi lội sát bờ. Không bỏ lỡ cơ hội, anh nhanh chóng nổ máy xuồng lao thẳng về phía khu vực cá tập trung. Tới nơi, anh thận trọng chỉ tay phân tích cách tiếp cận sao cho không đánh động con mồi. Quan sát kỹ lưỡng, chàng trai quyết định cầm thiết bị ghi hình bước lên bờ cát để theo dõi. Cùng lúc đó, cô gái với cây cung trên tay cũng rón rén lội dọc mép nước tìm mục tiêu. Cô len lỏi qua đám cành khô ven bờ, cẩn thận quan sát bóng đen lướt dưới mặt nước.
Đàn cá tinh khôn luồn lách giữa các thân cây khiến việc ngắm bắn trở nên vô cùng khó khăn. Nắm bắt khoảnh khắc, cô gái tung mũi tên đầu tiên nhưng lực nước cản lại khiến nó chệch hướng. Kéo mũi tên về, cô không nản lòng mà tiếp tục di chuyển tìm kiếm cơ hội khác quanh đó. Đổi sang cành cây cao hơn, cô nhắm thẳng vào một con cá đang bơi ngay phía dưới. Mũi tên vẫn trượt mục tiêu khiến cô đành bất lực thu dây về trong sự tiếc nuối. Liên tục thất bại trước sự lanh lợi của bầy cá, cô gái đành từ bỏ và bật cười. Nhìn con mồi bơi ung dung rời đi, họ nhận ra việc dùng cung săn cá chẳng hề dễ dàng. Thay đổi chiến thuật, cô gái chuyển sang dùng cần câu và ngay lập tức một con cá cắn câu. Cuộc giằng co diễn ra sôi nổi khi con cá liên tục vùng vẫy tạo nên những vòng sóng lớn. Cuối cùng, cô cũng khuất phục được con cá hồi nhỏ, mang lại một chiến lợi phẩm đầy xứng đáng. Rời bãi cát, họ tình cờ quay lại kiểm tra chiếc lồng bẫy thả trên vùng nước cạn. Kéo lồng lên, hai người bất ngờ phát hiện một con cá chẽm vẫn còn sống mắc kẹt bên trong. Thấy cá còn khá bé, chàng trai cẩn thận dùng kìm tháo lưới để không làm tổn thương nó. Sau khi thả con cá về lại tự nhiên, anh nở nụ cười mãn nguyện và chuẩn bị rời đi. Khi dáng chiều buông xuống, họ nán lại bờ biển sắp đặt một chiếc bẫy ảnh để qua đêm. Nắng tắt dần, chiếc xuồng lướt êm trên mặt biển đưa cả hai trở về con thuyền lớn nghỉ ngơi. Về đến nơi, họ bắt tay vào nhào bột và rán một chiếc bánh mì thơm phức cho bữa tối. Đi kèm là nồi súp cá nóng hổi được nêm nếm thêm chanh tươi, mang lại hương vị đậm đà. Hai người rót bia, cùng nâng ly ăn mừng thành của một ngày săn bắt đầy thú vị. Sáng hôm sau, chàng trai nhâm nhi ly cà phê, háo hức chuẩn bị đi kiểm tra bẫy ảnh. Anh hài hước đùa rằng biết đâu họ lại ghi hình được một loài động vật quý hiếm nào đó. Flaccam ghi lại toàn cảnh bãi biển vắng lặng cùng thân cây khô quen thuộc trong ánh nắng sớm. Lên tới bãi, cô gái nhanh chóng mang túi xách bước xuống đi dạo dọc theo bờ cát phẳng lặng. Không khó để cô phát hiện ra những dấu chân lạ in hẳn chi chít trên lớp cát mềm. Quan sát kỹ, anh phân tích rằng đây có thể là dấu vết của lợn rừng hoặc chim chóc. Tò mò muốn biết sự thật, họ mở xem lại toàn bộ dữ liệu máy ảnh ghi được từ tối qua. Bất ngờ thay, kẻ trộm ăn mất mồi nhừ lại là một chú quạ đen lảng vảng trên bãi biển. Sau đó, thêm nhiều con quạ khác cũng kéo tới hiện trường tạo nên một khung cảnh khá lộn xộn. Sự thật trớ trêu này khiến họ bật cười vì vốn mong đợi một điều gì đó hoành tráng hơn. Khép lại chuyến khám phá, họ tiếp tục bước đi bỏ lại bầy cá nhỏ tung tăng dưới làn nước.